tự thân hả, nó cũng kêu à, mà mình nên làm level khác, ô lên lên kim rạc vậy đi, lên kim rạc à, rạc là gì? Có gì vẫn sao bỏ tiền mà khai giống bữa không Ashford mong lên on có đi mà để ăn ở đâu. Mấy con cá rô đồng tí tí nước biển, tôi nghĩ mình là hải sản mà nên cô thì mình không lấy. Ariel Galio này Sia mà được bảy Sia mạnh lắm rồi. Mình bắn là 8 hệ combo nữa. Này combo nó khó lắm. Xoan đã mấy hôm xoan mày xoan sao một buổi ăn đá nhiều biết sao một đợt mạnh thế mày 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 trong cùng đám ăn riêng của tao à. Nên cái thằng thần thoại em mở theo bữa thằng chơi game bỏ mà con bỏ đồ sớm đấy. Bị năng lượng có Maya Ha sao nó bỏ vậy lâu nó lên 6 rồi.
Xin nè. Phương béo gì đấy, con giả phương xích giả phương giả mặt ê. Rì đầu cục rầu em bé có 200 mấy mạ lá kìa, mạ 300 mấy mày kìa, sao mạ lá thế nhờ. Ủa hệ sĩ này yếu rồi, yếu tăng không trước lấy còn ấy sao mạng lát thế nhờ. Ủa mạng lát vậy à, là mọi chuyện bắt kêu bên cạnh nhé. Trời ơi nó không không buồn không vui mẹ ba rồi. Mình ba máu rồi à. Bảy dữ máu luôn á. Rồi nữa là cái tứ là mình chơi sĩ giao thôi. Diana sao làm phế lắm. Đừng xin đi vang trời đánh cái tượng làm gì mày phải chết. Vi ven gì đó là vi ven còn bạc nào mà được. Ui trang bị hỗ trợ đâu thằng sau mà trụ được là đúng rồi. À, hàng trước trụ được là đúng rồi. À, sao ngon đấy. Xin ra pháp sư giờ đang bị ung mặt mà chọn như thế rồi con ray đánh được ảnh đánh đầu là được. Ui lấy gì nổ vậy
Đi rồi, ngồi không đây rồi. Dùng món lá. Ná mà thua mẹ rồi, đợi kịp. Tùng dữ nha. Cố lên, cố lên. Đừng để nó ố đi phải, đừng để con sau nó ố kia. Ui, mẹ mày vãi luôn. Galio, sao mạng lát thế nhờ? Làm tốt, mạng tôi lát vậy. À, mình cần Ire đấy. À, không cần Ire, cần Rakan. Hiệu linh đồ mới được mày. Nhưng là thấy hiệu linh nhiều. Con gì ba vậy? Bóng thằng nào vậy? Ui, mày mạnh thế. Tăng đi, tăng đi, tăng được, đánh được, tăng được, đánh được. Tăng được, đánh được. Rồi tăng đi, đủ mà. Rồi tăng được, đánh được. Ai? Tăng được, đánh được mà. Này, vũ công, mà thắng được này là ăn vũ công. Mà thắng nó cũng vậy. Ôi, sao bạn thế? Ừ, mai có cách đi lầu. Ăn được, ăn được, ăn được, ăn được, ăn được, tăng mạnh lên. Sự già cho chúng tôi này. Bế vậy. Ra đồ đấy. Thỏa thuật sĩ không cần đâu, cần tặng thư đi. Ồ, mà có Israel. Mà nhảy vào đội hình đấy là nếu ẩu đấy. Có Ire thay không Sylvia nhỉ? Đồn nhiều tăng nhiều là được, tăng nhiều là được. Tăng nhiều là được, mà đằng sau kia, đằng sau kia. Đằng sau anh tăng làm gì? Đúng đầu. Đúng rồi. Đằng này cúc rồi, hai cái đỡ nhau. Mà thằng này vẫn chạy thế. Sylvia ơi. Nếu Sylvia thay luôn ông mời cũng làm ra tài lắm rồi đấy. Sylvia sao ông cả băng Sylvia được, phải Sylvia phế quá. Dạ, tóc màu ở tóc màu rồi lại thôi chịu rồi, tóc màu ở thằng rừng mà đi lên đến bước kia rồi đừng cầm đi lên xong phải rồi chọn nhiều thế. Đúng rồi, đúng rồi, tăng là được, tăng đánh được là được. Mà có gì đây chứ mẹ ta đúng mà đánh tăng đi, tăng lên rồi đủ mà khó rồi. Ờ, đâu vậy anh, hai cái đâu vậy anh, đâu ăn được, ăn được, ăn được. Mày bắn nó đi, bắn gì đi, đi đây ơi.
mà xe nó đang căng mà thả sư với Long Vương bỏ ra mất cái gì Bay ai đi. rê đù mà đem đủ Rồi cục luôn. Rồi xin đứng đứng lại lại chưa chưa là nào, đù đù mà mà sao sao là là cuộc cuộc sống sống rồi, rồi, nó nó làm làm tuổi tuổi trẻ trẻ rồi. rồi. Nếu Nếu mạnh mạnh như như nãy nãy mà để có có sự sự già già là là bể bể rồi. rồi, ngồi đây quả được à, còn cả là quả được mà sai lầm rồi. Ba Ba nước nước đi đi sai sai lầm. lầm. À, bạn nghĩ này ngầu Quá. quá mãi mới ra còn cụ thân à, Ba xin xin lỗi các lỗi bạn bạn, top top 3 3. luôn này, sẽ làm xong ta làm lại lại sẽ ra mặt này sẽ ra mặt chị quên mẹ rồi đi về liều. Hẹn lại có lưu xin mà. Mình không diễn ra xin chào cầu gì nữa xin được ra còn thiếu gì nhỉ tôi bó đã bay lâu giờ vô hướng người quên rồi quá khứ thương xưa đầy thăng trầm có đến đâu em cũng đã không rời xa anh không cần đòi hỏi bao năm đã ở nào ngờ tương lai lòng người vội vã vội phai em sai tội cho em khó cho em cũng là vì em quá yêu đuối chẳng nỡ giúp người khi tay anh buông xuôi và giờ khi gió mưa giông của đời anh đang hướng tan em nhận lại bao phũ phàng anh biết ơn em nhưng không thể yêu nên dừng tội cho em em đồ sớm nha. Có những cay đắng như sự khước từ
Tổn thương gắn bó đã bấy lâu, giờ vô hương. Người quên rồi quá khứ xưa, đầy thăng trầm. Khó đến đâu anh cũng đã không rời xa anh. Anh không cần đổi hoài, bằng em năm năm đã quá dài. Nỡ nào ngờ tương lai, lòng người vội bạc vội phải là vì thương anh em sai. Tôi cho em khóc cho em, cũng vì em quá yêu đuối chẳng nỡ rút lui. Khi tay anh buông xuống, ta giờ khi gió mưa giông của đời anh đã biến tan, em nhận lại bao phũ phàng. Anh biết ơn em nhưng không thể yêu nên giờ tim vỡ tan. Ngày gian khó bên nhau không lời than, giờ buông tay vội vàng và lại mong ta sẽ nhau như cơn gió thoáng. Là vì thương anh em sai, tội cho em sống cho em. Vì thương em anh sai, tội cho em xót cho em. Cũng vì em quá yêu đuối cho nên xuống rồi. Khi tay anh buông xuôi, và giờ khi gió mưa giông của đời anh đã biến tan, em nhận lại câu phũ phàng. Anh biết ơn em nhưng không thể yêu nên giờ tội cho em. Anh biết ơn em nhưng không thể yêu nên giờ tội cho em. Để cô này cũng đã gần 3 năm mà em vẫn nhớ anh nhiều đến, vẫn chưa thể yêu ai, vẫn chưa muốn bên ai. Thế gian này rộng lớn mà con tim chẳng bao nhiêu hơn, chỉ vừa lúc nhớ một người và chỉ vừa thương. Đâu phải em muốn quên là sẽ quên, là sẽ quên. Đâu phải em biết yêu là bớt đau, là bớt đau. Nhiều khi lý trí không còn một ai, ta chỉ nằm nhìn lại chi hết. Nàng em giấu đi, chỉ là em giấu đi. Đâu phải yêu hết tâm, người để tâm, người để tâm. Đâu phải cho hết đi, người chẳng đi, người chẳng đi. Chỉ vì đôi khi yêu thương một ai, ta chẳng mong nhận lại chi hết và không thể quên. Cũng là một cách yêu thương ngoài tên. Phải làm chút rồi.
Cha hay đạp xe mỗi sáng, cấp cách tới
cho cụ già bán bánh thơ gừng, những chiếc bánh bao tròn mùi ấm áp khói bay. Đến giờ đây trông mẹ đẹp lắm, mẹ đôi tức vậy. Trông mẹ đẹp lắm, cha con say đắm say đôi nhớ tương tương hoài. Ôi những tối hẹn hò, chiếc xe đạp đón đưa nhau về. Những năm tháng đơn giản của tuổi thanh xuân là gì? Thở đều đào phía quá. Mở vô đi. Nó khiếp và là năm xuân đã ra rồi đúng không? Mắt em tay luôn. Cha ra rồi đúng không? Con xin lỗi cha, con rất vô tâm. Mùa đời của cha, các con thôi, không bao nhiêu lần mời lắm nữa. Cái này khó, khó xong rồi, khó thật quá. Anh thấy sự già em có bạn đầu cũng cực lý. Bạn này đem có ấm nè. Gần tăng cứng, đứng trước rồi đúng, mình ăn được rồi em. Tăng không cứng là làm gì. Mẹ kể lại xưa ấy, cha bội đi tắm. Nhớ thưa hoài tư. Ôi những tối hẹn hò, chiếc xe đạp đón đón nhau về. Những năm tháng tươi đẹp của tuổi thanh xuân. Anh già rồi đúng không? Mắt ghen tay chân tìm ru. Cha già rồi đúng không? Con xin lỗi cha vô tâm. Đời thì đều có anh, thì sao ba bỏ vô đây? Trời ơi, biết nghe chưa? Bao nhiêu lần mười năm nữa. Già rồi đúng không? Mắt đen tay chân thì run.
cha già rồi đúng không? Con xin lỗi cha chuyện cũ. Cả cuộc đời với cha chỉ sống để yêu một người là mẹ của các con thôi. Cuộc đời còn có bao nhiêu lần mười năm nữa. Cảm ơn về đẹo. Cha kể tôi nghe. Anh hay một sự biết đầu cái à? Chúng ta đời gian trôi.
rồi chẳng rồi mà được gì và được gì tháng ngày tháng ta mỗi khi ngừng nghĩ không nhớ ý trôi qua bao nhiêu năm nữa có lẽ ta không anh hùng như bây giờ bao khi cho mưa ngày và từng giờ lá cành lá sao và như nhớ cho ta bao nhiêu năm nữa mày bóc một người đi bóc một người tao người nhà thích bị người nhà thích bị cái điều lâu rồi hai tháng hẹn gì nữa mà lát hít Hello, chào tụi mình nha. Các bạn. Những phút ân ái dành nhau cho tim càng thêm nhói đau, cánh hoa tàn.
dưới chân nàng. Người ta cũng sống nơi theo mối tình, nàng khóc cho mình. Từng anh bóng trong mong tình xa đến một lần bên em để nỗi nhớ mong cánh hoa tàn dưới chân nàng. Đây là một không để lâu, không ai cho không ai được em. Khi em như hoa nhạt màu, khi ta đi thao nhớ không ai lần đầu. Y rê luôn, quay sẽ không lấy y rê luôn. Dưới chân nàng, ra đây nhỉ, ra đây sự gia mại đó, bỏ sự bỏ Sivir, bỏ Sivir ra về trước thiếu tăng, bỏ khỏi vậy, mà bái được rồi luôn, bỏ Long Vương luôn. Cảm ơn các bạn. Top 2 thì là hay rồi, tập trung cả độ rồi. Mình chơi hát hơi nhiều. Hát mấy bài nữa mình chiêu chiêu.